đặt cái này, cái ở trên này thì anh không quan tâm đến nó và anh đặt không không cho em. Cái này nó trừ đi cái tọa độ ở đây để nó offset, nhưng mà cái này mình không quan tâm mà mình chỉ quan tâm đến ở dưới thôi. Thì bây giờ em giả sử em đặt là không hết, đó, em đặt là không hết. Bây giờ thì cái điểm chuẩn của mình bây giờ nó là điểm chuẩn của máy, đúng không ạ? Bây giờ nó là điểm chuẩn của máy. Thì đấy, bây giờ em sẽ về lại điểm chuẩn của máy cho anh Đạt nhìn nhé. Lúc nãy là anh em mình chưa về đúng không? Mở máy chưa về đúng không? Chưa. Đó, mở máy chưa về, bây giờ mình sẽ về lại cái điểm chuẩn của máy để cho anh Đạt xem cái điểm chuẩn của máy. Ở đây anh vào để kiểm tra xem là nó đã về chưa. Thì anh vào position để anh kiểm tra lại cái tọa độ máy ấy. Tọa độ máy đây này. Thì nó đã về 00. 00 thì nó là tọa độ máy. Trục Z là trục cao nhất này. Trục Y là trục đi ra ngoài này là cao nhất. Là trục X là đi ra mình là cao nhất. Đó. Đó, sau đây anh sẽ dùng cái nút job, anh di chuyển các cái trục bàn máy đi về để về đến vị trí của phôi để anh offset ra. Đấy, giả sử như vậy. X em đi sâu ra này. Thì trước khi mình điều khiển này mình phải bấm nút này. Vâng. Cái đó thì em sẽ hướng dẫn cho anh đi rồi. Rồi, bây giờ em giả sử nó là đây là cái tọa độ mà anh sẽ, cái con dao của anh đang ở đây và anh sẽ rà được đến cái gốc chuẩn của phôi nó nằm ở đây như này. Đây là giả sử bởi vì mình chưa có phôi, mình chưa có dao thì mình giả sử như thế. Giả sử như thế thì mình sẽ vào cái offset. Offset này nó sẽ có hai cách trường hợp. Cái trường hợp thứ nhất là anh nhập cái tọa độ của XYZ theo cái tọa độ máy hiện giờ. Anh nhớ cái tọa độ này dễ hơn rất nhiều ở trong cái offset này. Xét điểm chuẩn của dao, đây là 6 con dao thứ nhất thôi. Cách thứ nhất là anh nhập cái tọa độ hiện thời, tọa độ máy vào trong cái bảng này. Bây giờ em đổi về 0 nhé, để cho nó về vị trí ban đầu nhé. Cái cách thứ hai ấy là anh dùng cái phím mềm measure đo. Cách 1. Cách 2 là dùng phím mềm measure để đo. Nó về 0. Cái Y này về 0 và Z này về 0 của cái tọa độ phôi. Thì mình chỉ cần ấn X0 chấm input. À không, X0 chấm measure. X0 chấm measure. Bởi vì cái không, cái quen tay là như vậy. Lúc sau em là cái bán kính mà X6 phải 6 chấm, không phải 6 không là không được đúng không? Nhưng mà mình quan trọng dạy cái mình quen tay. X0 này, anh ấn measure thì nó sẽ tự động nó nhập cái chương trình đấy của anh vào. Nhập cái tọa độ đấy. Tọa độ đây chính là tọa độ của máy và anh kiểm tra lại cái X này nó về không. Và anh không cần phải nhớ cái này. Nếu mà cái kia thì anh bắt buộc anh phải nhớ cái này xong anh chuyển